Chào các bạn, mình là Vi đến từ công ty du lịch Sông Hàn Tourist. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube Đi Nhật cùng Vi. Như các bạn đã biết thì tình hình dịch bệnh tại Nhật Bản cũng như các nước trên thế giới đang diễn ra rất phức tạp, và Vi hay là các bạn cũng đã đặt những tour du lịch Nhật Bản, những khách du lịch tự túc thì mình đặt vé máy bay, khách sạn, và mình cũng đã bỏ lỡ cơ hội đi Nhật Bản ngắm hoa anh đào vào năm 2020 này rồi. Có lẽ thì thôi, an ủi là mình cứ ở nhà để tránh dịch bệnh và hẹn nhau ngắm mùa hoa anh đào Nhật Bản vào năm 2021 các bạn nhé. Khi nhắc đến mùa xuân tại Nhật Bản thì có lẽ các bạn sẽ nghĩ ngay đến là hoa anh đào, đúng không ạ? Nhưng mà có thể bạn chưa biết, tại Nhật Bản vào mùa xuân thì có vô vàn các loài hoa, và hãy cùng Vi dạo một vòng Nhật Bản để ngắm 5 loài hoa đặc sắc vào mùa xuân Nhật Bản nha. Giới thiệu với các bạn, hoa anh đào sẽ nở rộ vào 1 đến 2 tuần vào mùa xuân của Nhật Bản. Khi nhắc đến hoa anh đào thì Vi lại nhớ đến một câu nói tâm đắc của người Nhật: nếu làm hoa xin được làm hoa anh đào, và nếu làm người xin được làm võ sĩ đạo. Hoa anh đào đẹp nhất khi nở cùng nhau, và người dân Nhật Bản cũng như thế, họ sẽ phát huy sức mạnh khi họ đoàn kết cùng nhau. Nếu có dịp đặt chân đến Nhật Bản vào mùa hoa anh đào thì các bạn đừng quên lưu lại những kỷ niệm đẹp vào mùa xuân các bạn nhé. Để có những bức hình đẹp thì các bạn hãy xem vlog vừa rồi, Vi đã có giới thiệu 5 địa điểm ngắm hoa đẹp tại Nhật Bản. Loài hoa thứ hai Vi xin giới thiệu với các bạn, đó là một loài hoa đẹp không kém cạnh gì hoa anh đào đâu, đó là hoa mơ. Khi mà nhắc đến mùa xuân Nhật Bản thì bạn chỉ nghĩ là hoa anh đào là loài hoa báo hiệu mùa xuân Nhật Bản, nhưng mà thật ra không phải đâu. Hoa mơ mới là loài hoa báo hiệu mùa xuân Nhật Bản. Hoa mơ nở vào cuối tháng 2 đầu tháng 3, sẽ rất đẹp khi nở rộ cùng nhau. Trái mơ cũng sẽ được chế biến ra rượu umesu. Tại Việt Nam mình có một cái loại rượu mơ đang làm mưa làm gió, các bạn có biết không ạ? Đó là Choya umesu. Và khi mà đến Nhật Bản, các bạn ngắm hoa thì Vi xin giới thiệu một khu vườn bạn có thể chụp được hoa mơ và cảnh núi Phú Sĩ luôn. Đó là khu vườn Soga Besso tại tỉnh Kanagawa. Vườn mơ Soga Besso tại tỉnh Kanagawa. Tại vườn mơ này người ta có một lễ hội, đó là lễ hội Odawara, được tổ chức vào đầu tháng 2 đến đầu tháng 3 hàng năm. Các bạn có thể đi bộ từ ga Shimosoga của tuyến JR Tokai Gotemba, mất khoảng 20 phút. Và loài hoa thứ ba Vi xin giới thiệu với các bạn, đó là hoa cải dầu, tiếng Nhật gọi là Nanohana. Tại Việt Nam cũng có loài hoa cải dầu này gọi là cải bẹ xanh. Tại Nhật Bản, hoa cải dầu được trồng thành một cánh đồng. Nhật Bản có rất là nhiều loại cải dầu, có nhiều loại thì dùng để làm thực phẩm, còn có nhiều loại tạo ra một vùng trời hoa. Tại Việt Nam mình dùng cải bẹ xanh để làm thực phẩm là chủ yếu, đúng không ạ? Cái vị hoa cải thì nó hơi đắng, nhưng mà người Nhật hay dùng hoa cải để làm tempura. Cái vị nó thanh và mát. Hoa cải dầu nở cuối tháng 2 đầu tháng 3, sau hoa mơ và trước hoa sakura. Hoa cải dầu sẽ nở cùng với lúc một loài hoa sakura nở sớm, đó là Kawazu sakura. Hoa sakura nó sẽ là một màu hồng đậm cùng với hoa cải dầu màu vàng, tạo ra một khung trời vàng hồng rất đẹp và đặc biệt. Vi xin giới thiệu với các bạn một địa điểm tham quan rất là nổi tiếng tại Nhật Bản, đó là nông trại Wonder Farm. Nông trại Wonder Farm thuộc tỉnh Chiba. Hoa cải dầu nở rộ từ giữa tháng 2 đến cuối tháng 3. Nét đặc trưng của nông trại chính là phong cảnh 3 triệu hoa nở khắp vùng. Phí tham quan sẽ là 1.500 yên, người lớn khoảng là 300.000 Việt Nam mình. Hướng dẫn di chuyển đi bằng xe buýt khoảng 20 phút từ trạm JR Sanukimachi đến nông trại Wonder Farm. Và loài hoa thứ tư Vi xin giới thiệu với các bạn, đó là loài hoa chi anh, tiếng Nhật là Shibazakura. Loài hoa chi anh này thì nó nhỏ, cái hình dáng giống như hoa anh đào nhưng mà không cùng chủng loại với hoa anh đào. Hoa chi anh mọc sát mặt đất, cánh hoa là một hình trái tim, và cái độ lớn của hoa là 1.5 cm. Cánh hoa được xếp lại với nhau như là hình cánh quạt vậy đó các bạn. Thường người Nhật họ hay ví hoa chi anh là loài hoa hạnh phúc, kiên nhẫn và rụt rè. Hàng năm tại vườn hoa thu hút rất là nhiều du khách đến đây. Mình là người may mắn đã đến đây rồi, và khi mình đến đây mình lại được bỏ hoa ra. Wow, có lẽ trong cuộc đời Vi là lần đầu tiên Vi lại thấy một cái cánh đồng hoa rất là đẹp các bạn. Nhìn mà
nhìn thì kiểu như là trong mơ vậy đó chứ không phải là thật. Và nếu mà có thời gian thì các bạn hãy đến đây tham quan vườn hoa này nha. Thường là sẽ có lễ hội hoa Shibazakura dưới chân núi Phú Sĩ tại khu vực Fuji Kawaguchiko thuộc tỉnh Yamanashi. Lễ hội Fuji Unaimono được tổ chức vào giữa tháng 4 đến cuối tháng 5 hàng năm. Cả lễ hội được bao phủ bởi sắc hồng rực rỡ của 800.000 ca hoa chi anh thuộc 7 chủng loại hoa khác nhau, khiến người xem không thể trần trồ. Ngoài hoa chi anh, nơi đây còn đang tổ chức một lễ hội hoa đậu quyên nữa đấy. Loài hoa cuối cùng Vi xin giới thiệu với các bạn loài hoa thứ 5, đó là hoa tử đằng, tiếng Nhật còn gọi là Fujinohana. Loài hoa tử đằng này có khắp trên đất nước Nhật Bản. Đây là một biểu tượng của tình yêu vĩnh cửu. Nói về hoa tử đằng thì người Nhật sẽ nghĩ ngay đến tỉnh Tochigi và công viên Ashikaga. Tại công viên này có một cây hoa tử đằng cổ thụ đến 150 tuổi. Và tại tỉnh Tochigi này thì hôm nay Vi cũng có một người bạn đến từ tỉnh Tochigi. Vi muốn giới thiệu đến các bạn. Tochigi thì nổi tiếng về ninja nên là Vi sẽ làm phong cách ninja để mời bạn này ra nha. Đây là một chú mèo, tên chú mèo là Yamage. Yamage xin chào các bạn. Tại công viên Ashikaga này sẽ có hoa tử đằng nở từ cuối tháng 4 đầu tháng 5. Thì có lẽ các bạn sẽ có những cái kế hoạch nào đó riêng của mình và không ngắm được hoa anh đào vào tháng 3, tháng 4. Tại Nhật Bản thì mình cũng có thể ngắm được cái loài hoa tử đằng này vào cuối tháng 4 đầu tháng 5. Thì hoa tử đằng tại công viên Ashikaga này không những có màu tím mà còn có những là màu vàng, màu trắng và có cả màu xanh nữa đó các bạn. Thì đến đây thì các bạn như là một vùng trời hoa tử đằng, các bạn có thể thỏa thích ngắm tại cái khu vườn này. 6 giờ thì mình có cái lễ hội chiếu sáng tại hoa tử đằng này. Thì đặc biệt là tại cây hoa tử đằng cổ thụ thì những cái ánh sáng lóe lên từ xung quanh một cái cây rất là to tại đây. Thì các bạn có thể chụp những tấm ảnh kỷ niệm tại đây các bạn nha. Và đừng quên là hãy đến thăm chú mèo Yamage tại khu vực chú mèo đang sống tại cái làng cổ Edo Wonderland thuộc tỉnh Tochigi luôn. Thì nhớ đến thăm chú mèo dễ thương này nha. Công viên Ashikaga ở tỉnh Tochigi nằm cách Tokyo khoảng 2 giờ là nơi tổ chức lễ hội hoa tử đằng. Năm nay được tổ chức vào ngày 13 tháng 4 đến ngày 19 tháng 5. Công viên Ashikaga có diện tích trồng hoa lên đến 1.000 m², nổi tiếng với cây hoa tử đằng cổ thụ lên đến 150 tuổi. Mùa xuân là mùa thơ mộng tại Nhật Bản, không chỉ có hoa anh đào mà còn vô vàn những loài hoa khác như những loài hoa Vi vừa giới thiệu với các bạn. Và khi chuẩn bị đến Nhật Bản thì các bạn đừng quên liên hệ Vi, liên hệ Song Hàng Tourist để có một chuyến đi thật hoàn hảo, tiết kiệm và dễ dàng các bạn nhé. Và các bạn đừng quên theo dõi kênh YouTube của Song Hàng Tourist để có những thông tin hay những video thật thú vị về Nhật Bản. Xin chào các bạn, Mata nhé!